Khi em trở về nhà, trong ngôi nhà đó đã có người phụ nữ khác. Đời cái gì tàn nhẫn thật. Đây mà. Cái nhà anh bỏ hoang lâu lắm. Ai đây? Em. Thôi, rồi anh đâu không? Em không ạ. Thôi đi nhanh không mà mua trên chợ rồi. Dạ vâng, thế anh đợi em tí nhá.
Chị có cần lấy quần không? Có. Ở đâu nhỉ? Quần luôn thì lấy quần ở đây ạ. Vừa không? Anh thấy vừa không? Đó, đẹp không? Đi ra xin phạt. Ơi chị nhá, cảm ơn em nhá. Rồi, về đây. Em chị về nhá. Chị về đây. Về đến nơi rồi. Hôm nay lại làm phiền anh nữa rồi. Và em nữa quen đường nên chắc chẳng nhờ em nữa đâu. Đây vào chứ. Vâng. Gạo này. Nặng, cân nặng. Vâng, anh vào nhà uống nước là anh. Một nước đây ạ. Người thích hộ không? Anh hộ em với.
Quay điện cho mấy điện được mà lấy điện cho em mà. Anh gửi có điện chưa? Em không biết được. Anh thử kiểm tra hộ em xem là có chưa ạ? Như cho anh để cái bóng sao đấy nha. Vâng, anh Lấy hộ trong em. dùng đấy. Rồi. Rồi, có điện sáng rồi. Hơi muộn rồi anh đi về thôi. Anh đi về ạ? Nhưng mà điện đóm mà nó mà chập chờn thì gọi anh nhé. Vâng ạ. Thế em cảm ơn anh nhá. Thế em dọn dẹp đi nhá. Dạ vâng. Em chào anh ạ. Ờ. Vâng, em về ạ.
ơi, ơi, anh làm gì đấy? em Vườn nhà anh có xe không cho em xin mấy cây ra? xe á? Vâng. Có, em lên đi, đây này, xe này này. Dạ vâng. Đi đợt này đây này. Đấy, đi qua cho anh. Vâng. Đấy, em cứ đi lên trên kìa. Em muốn chặt cây nào chặt. Vâng.
Vâng, em chào chị. Chị ơi, bên chị có phải là dịch vụ cho thuê đồ không ạ? Có em ạ. Vâng, bây giờ em muốn thuê máy xịt rửa với lại máy bơm ấy, chị có không? Chị có em, thế bao giờ em cần em? Em cần ngay ấy, chị chở vào luôn cho em được không ạ? Thế để chị bảo anh trở vào. Vâng, thế chị chở vào luôn cho em đấy nhá. Ok em. Vâng, vâng, để em gửi địa chỉ cho chị. Vâng ạ. Cho chị địa chỉ đi. Vâng, vâng ạ, em chào chị. Dạ. Em là thuê đều đúng không? Vâng. Đúng rồi. Chị hộ em đi. Chị cứ cầm đồ này vào trước đi, không chị em đồ này. Khi nào xong thì bảo anh nhé, anh vào lấy. Vâng. Thế em về nhá. Ok. Em cảm ơn ạ.
Tomorrow is calling her home. So let the old road fade behind. She's walking toward a brighter sky. With every scar and every song, tomorrow is calling her home.